Chào mừng quý vị khán giả. Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Made in Việt Nam đường ra thế giới. Kính thưa quý vị khán giả, chương trình Made in Việt Nam đường ra thế giới là một cái ý tưởng mới của Colorman cùng với ekip sáng tạo, với mong muốn là sẽ góp một phần công sức nhỏ bé của chúng tôi để quảng bá này, nâng cao cái giá trị của Việt Nam mình đối với cộng đồng thế giới, và cũng hy vọng rằng thông qua đó thì sẽ tạo một cái cầu nối để cho các doanh nghiệp Việt Nam, các sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam được tiếp cận với thị trường toàn cầu, thậm chí là những cái thị trường mà phải nói là khắt khe nhất. Quý vị các bạn thân mến, hôm nay thì Colorman đang có mặt tại một cái lò mì sợi mang cái tên rất là hoa luôn, Trấn Phong Mì Gia. Đây số điện thoại 0936 812 314, và địa chỉ ở đây là số 156 đường Tôn Đản, quận 4. Đó, quý bà con cô bác nào mà ngày xưa mình làm việc và sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh thì chắc chắn là sẽ biết đến cái con đường này, bởi vì nói đến quận 4 là một trong những con đường mà người ta dễ nhớ nhất là đường Tôn Đản. Lý do gì sao thì có thể mình sẽ tìm hiểu sau nha. Còn bây giờ thì mời quý vị các bạn cùng theo chân Colorman để chúng ta vào tham quan cái lò mì sợi này có gì đặc biệt, và vì sao mà nó lại đặt ở tại cái vị trí 156 đường Tôn Đản, quận 4 này. Ở đây có nguyên cái xe mì luôn. Mình vừa bước vào bên trong là mình thấy ở đây có một cái xe mì nè. Đúng luôn, đúng xe mì không? Đó, cái xe này vậy chắc là có lẽ là theo mình biết thì chắc có lẽ là ở đây là ngày xưa đây là cái quán mì quá. Bên kia có bảng giá thực đơn luôn. Đấy. Thêm một dắt là 10.000, hoành thánh thêm 20.000, mì thập cẩm 50.000, mì tôm 40.000. Vậy là giá này giá mới rồi. Và theo thông tin mà các bạn biên tập sản xuất của ekip Made in Việt Nam đường ra thế giới chia sẻ thì Colorman biết là cái tiệm mì này đã có tuổi đời khoảng gần 20 năm, mười mấy năm, gần 20 năm. Chứ cũng không phải là một cái tiệm nó quá lâu đời. Ở đây có ở Sài Gòn này thì có những cái tiệm nó lên tới cả trăm năm cũng có nữa. Nhưng mà đặc biệt là bây giờ nếu tìm một cái tiệm mà vẫn còn làm mì thủ công thì rất là hiếm có. Vậy thì lý do tại sao một cái quán mà tuổi đời cũng không phải là quá dài mà lại tiếp tục lưu giữ một cái nghề làm mì sợi truyền thống thủ công. Đây nè, bản thực đơn đầy đủ nè. Rồi quý vị các bạn thân mến, thì với cái video này thì Colorman cũng chỉ giống như quảng bá trước thôi, thông tin đến quý vị khán giả cái chương trình, cái đề tài của Made in Việt Nam đường ra thế giới của ngày hôm nay. Hôm nay là ngày đầu tháng 3 luôn. Xin chào tháng 3 và gửi lời chào sức khỏe đến tất cả quý khán giả. Còn cái tập đầy đủ của chương trình Made in Việt Nam đường ra thế giới sẽ được phát sóng trên kênh YouTube Made in Việt Nam, trên Facebook Made in Việt Nam và thậm chí trên TikTok Made in Việt Nam để có thể tiếp cận nhiều khán giả một cách chỉnh chu hơn. Còn Colorman quay YouTube mà quay nhật ký thôi, đã chia sẻ với bà con nha. Ở đây quá trời thùng bột luôn. Wow các bạn. Hồi trước là em quấn bằng tay. Cái máy này em cũng mới đặt mấy năm nay là nó ra cái dắt luôn. Một cái dắt của nó là 40g. Cái tô mì của mình là 2 dắt. Dạ. Bán mì nè. Rồi. Bán mì. Đây giờ anh gắn em cái micro này có ai? Dạ. Anh Em tên gì vậy? Em tên Duy. Em tên Duy. Duy là em là con kế thừa hả? Dạ, Kế thừa ba em. Em là ba con... mẹ em bây giờ là lớn tuổi không có bán nữa anh Điền. Em là con, tưởng con ai em, con của ba mẹ em. Dạ đây là truyền nhân của Trấn Phong Mì Gia đời thứ 2 đúng không? Dạ. Là đời đầu là ba em bán, ba mẹ bán được gần 20 năm không ta? Bán cũng trên 20 năm á. Hơn 20 năm dạ. Hả? Tại em là em mới làm khúc sau này thôi. Ủa anh thấy vẫn còn bản thực đơn mới đây mà cái này là hôm bữa là em bán mà tại vì không có người làm á, rồi cái em về em không có bán nữa, giờ em chỉ làm mì thôi. Dạ giờ không mong. Dạ không có người làm, không có người làm, với lại ba mẹ lớn tuổi không có làm nổi. Ba mẹ năm nay nhiêu tuổi? Cũng 70. Ba mẹ 70.
Em là con lớn nhất hả? Hay sao? Em là con út. Út. Nhà có mấy anh chị em mà có mình em theo làm nghề này vậy? Hồi trước mấy chị em cũng làm mà tại vì làm mệt quá làm không nổi. Nhà ta tổng cộng mấy chị em? Em là út, còn em có 2 chị gái. Ừ. Ồ, cái bột này chắc mình phải làm trong đêm quá ha. Em mới làm hồi sáng á. Ồ. Cái này mình mà đi các cái quốc gia ở trong khu vực châu Á mình này, đặc biệt như Hồng Kông nè, thậm chí kể cả Hàn Quốc nè, Dạ. ở các quốc gia mà có người Hoa hay Singapore thì lâu lâu mình cũng sẽ gặp những cái lò làm mì như vậy. Dạ đúng rồi. Dạ, nhưng mà thực ra là ít lắm, bây giờ rất là ít luôn, mà ở Việt Nam mình cũng ít lắm luôn. Dạ. Ở dưới Bình Dương Lái Thiêu thì có một chú làm, có một chú làm. Em có coi clip của anh mà. Đúng không? Dạ có. Mà chú đó khó lắm nha, cũng không có quay được luôn. Thông thường đây là những cái nghề mà gọi là giống như là gia truyền á, cha truyền con nối. Giống như ta sợ mình vô mình thấy mình biết cái cách làm á anh. Sao biết được? Dạ. Tại vì riêng cái bột này là một cái công thức rồi. Dạ đúng rồi. Đâu có dễ mà ra được cái bột này đâu. Ồ, vậy là bây giờ mình không có bán quán nữa mà dạ. mình bán giao cho người ta thôi. Dạ. Vậy là những ai mà bán hủ tiếu mì, nếu sau này mình có mở tiệm hủ tiếu mì mình ra đây mình mua mì nha. Em tên gì ạ? Em tên Duy. Duy hả? Dạ. Cái gì Duy? Thế Duy. Thế Duy, bạn Thế Duy. Thế Duy là con út trong gia đình. Dạ. Mà mình đoán chắc Thế Duy chắc cũng phải ba dạ, mấy, ngoài 30 quá. Dạ em 35. 35. Ngay đúng 35 luôn hả? Dạ 35. Ồ, vậy tuổi mùi hả? Em tuổi Tỵ. Ủa. Không, tại vì số 35 á là số lận dê á nên mình nói tuổi mùi chứ. Em tuổi Tỵ. 35 được 2 cháu chưa? Dạ em mới 1. Mới 1. Lo làm quá, lo cày quá ha. Dạ. Trước ba mẹ em bán em đâu có chịu bán đâu. Em đi làm này làm kia, chạy taxi cũng có nữa. Trời đất. Dạ. Chạy cũng được mấy năm bên Vinasun đó. Chạy taxi? Dạ. Rồi có chạy Grab không? Dạ không. Thời lúc mà em chạy năm 2011 á. Rồi cái em chạy được mấy năm thì thôi chán quá nghỉ. Rồi bắt đầu mới về làm với ba mẹ. Rồi làm luôn tới giờ. Vậy là hồi trước em cũng đâu có chịu làm. Chưa ra trường là đi làm cái gì em á? Em ăn ở không đi chơi vậy đó. Rồi xong mới chạy taxi. Cái em mới chạy taxi. Chắc lúc lấy vợ mới chạy đúng không? Dạ chưa nữa, em mới lấy vợ ở đây à. Vậy là chạy taxi rồi xong vô tình vớt luôn. Dạ. Chở khách cái vớt khách luôn. Đó, quý vị khán giả nghe ông nói có những cái câu chuyện rất là thú vị luôn. Nhà có cái nghề vậy đó mà không làm. Dạ em đâu có đó. Làm xong mà đi coi như là giống như đó mà bán mà bưng bê em không có chịu. Hồi trước là ba mẹ em bán hủ tiếu á. Vậy cái làm quán ăn mà thì cái em đâu có chịu làm. Đây là một cái thực trạng chung của giới trẻ bây giờ. Rồi mặc dù gia đình là rồi em mới vừa làm, em về đây em làm được mấy năm ha? chừng chục năm nay à. Ít ghê ha. Về đây làm mới có chừng chục năm nay. Hồi trước đó là ba mẹ em bán lâu lắm rồi. Vậy là lúc mà 25 là về em làm phụ ba mẹ rồi đúng không? Dạ. Là em chạy taxi rồi. được nghỉ 3 năm là hết năm 2014 15 đó là em về em làm luôn tới giờ. Rồi lúc đó làm là mình đã có thợ như vậy chưa hay là chưa nó làm ít lắm. Lúc đó là ba mẹ em làm chủ yếu là để bán cái tiệm ở nhà thôi. Đây mình xin một cái sợi để cho bà con xem thử nha. Đó. Dạ. Cái này là bỏ hả? Dạ bỏ. Cái này để nữa mình cán lại cũng được anh. Cái này có thể mình cán lại thành một cái khối bột mới. Dạ được anh. Đúng không? Dạ. Chứ mình chắc chắn là không có bỏ rồi. Dạ không có bỏ. Đây mà cái sợi này nó mỏng, thật là mỏng luôn. Nhìn cái sợi này thôi là mình biết là cái sợi mì nó sẽ ngon như thế nào, hoặc là cái hoành thánh chắc chắn là có lòng hoành thánh. Lấy cái lá này nó mềm nè, cái lá nó trên mặt nó khô quá. Đây cái lá này. Đó.
Những cái lá này người ta thường dùng để làm hoành thánh nè, đúng không em? Dạ đúng rồi. Đó. Mà cái cục hoành thánh mà mình ăn mà nó ít có ngán á, là cái lá này nó phải mỏng. Dạ mỏng. Mà nó phải dai nữa. Còn nó mà mỏng mà nó không đủ dai thì nó rách thì nó lọt cái cục nhân ra ngoài. Đó. Tại vì cũng nói thật với quý khán giả là Coleman là một tín đồ mình mê ăn nhiều thứ, mê hủ tiếu ở miền Tây, mà đặc biệt là mình lại mê ăn mì của người Hoa. Ở đâu có mì người Hoa ngon ngon là mình hay đi ăn lắm. Đều cầm tấp luôn, nó giống như là giống như mấy cái cụm giấy nốt. Em coi mấy cái clip của anh hoài luôn á. Anh đi quay anh ăn mấy cái tiệm mì, mấy cái lò mì là em coi. Rồi tiếc quá, không biết em chỗ này. Không quá biết. Rồi không biết chỗ này để ghé ăn ủng hộ, ăn thử. Ba mẹ em mới nghỉ có 2 năm nay chứ nhiều. Rồi. Qua dịch này cái bệnh này đâu có làm nổi đâu. Rồi cái không có người làm nữa, không có thợ á. Mà hầu hết mình thấy các bạn bên đây mà các bạn đang làm mì ở cái xưởng nhỏ xinh của của Thế Duy là hầu hết là các bạn trẻ nha. Dạ. Mấy nhóc vòng vòng ở xóm á anh. Vòng vòng ở xóm nè. Có một bạn này trẻ lắm coi chừng nè. Con bao nhiêu tuổi con? Con 14 tuổi hả? Làm thêm hả? Đó, chỉ có một chú là trẻ nhất nè, chú này là mới có 74 thôi. Dạ 61 hả anh? Dạ. Rồi cái máy cán này rồi. Thường cái bột này mình nhồi từ mình mất mấy tiếng để mình lấy bột ta. Ủ bột rồi bột có phải ủ không? Em trộn bột tầm khoảng 15 phút 15 phút bắt đầu mình bỏ vô cái này là cái khuôn ép nè. Cái này em làm sau này, chứ hồi trước mình làm á là bỏ vô cái bao. Rồi cái mình để lên mình lấy cái giò mình đạp nè, nhưng mình có lót sạch sẽ nha. Đương nhiên. Dạ. Rồi khúc sau này nó có những cái máy để mà nó làm ra tấm cho mình, bắt đầu mình cán. Tại khi mà mình làm vậy á, cái bột nó tơi nó không có dính lại, mình khó cán. Cái này là cái khuôn ép em mới làm đây. Bắt đầu đổ mì vô này, bắt đầu để cái nắp lên ép cho nó dính lại một khối bột, bắt đầu đem ra máy cán. Hàng chi nè mình nó nhanh hơn. Nó nhanh, nguyên một cái tấm dày thì là nó từ cái khuôn này ra nè, đúng không? Dạ, nó cứ chạy, nó kéo lên là nó chạy tới vậy đó. Nhìn nó giống như cái tấm thảm. Dạ. Vui ha. Làm vậy nó lẹ anh. Hồi trước làm lâu lắm. Làm mà quấn ra dắt, em nói một ngày làm đâu có được mấy dắt mì đâu. Quấn lại với lại cái người mà người ta làm, người ta quen á, người ta quấn một dắt là 40g, còn cái mà thợ mới vô làm không có quen quấn cái dắt bự dắt nhỏ. Đúng rồi, nó không đều. Nó không có đều. Mà không đều khi mình bán là người ta nói. Dạ đúng rồi. Nhiều thì ta không nói, mà nhưng ít thì ta không vốn. Bây giờ một ngày mình đi được bao nhiêu mà một ký, bao nhiêu ký? Ở đây em tính dắt ngày khoảng chừng 5.000 dắt. Ngày 5.000 vắt. Hồi trước làm nhiều hơn. Ủa nhưng mình bán cũng mình cũng bỏ theo vắt hả? Dạ bỏ vắt. Bỏ vắt. Cái này là mình làm vắt dắt mà. Vắt mấy trăm? Một dắt 40g. Em đang bỏ giá sỉ là 2.000. Một dắt 40g, giá sỉ là 2.000. Dạ. Đó thì bạn nào mà nhà mình đang bán hủ tiếu mà bán mì mà mình thấy chưa ngon, mình tới đây mình liên hệ nha. Liên hệ với bạn Quốc Duy nha, có số điện thoại phía trước á, lại số điện thoại số máy anh quên rồi. 0936 812 314. 0936 812 314, đó là số điện thoại của bạn Thế Duy, chủ lò Trấn Phong Mì Gia, chủ lò mì sợi Trấn Phong Mì Gia. Chương trình Made in Việt Nam rất là vui. Phải anh qua, không qua là em đang làm cái nuôi á, cho anh quay cái nuôi luôn. Đây có nuôi luôn hả? Dạ có. Ở đây em làm nuôi luôn. Không sao, các bạn sẽ quay cho đủ. Made in Việt Nam sẽ quay thêm cái ở đây là có nuôi nữa. Em có sản xuất nuôi luôn, nuôi ống của mình á. Cũng làm thủ công luôn. Dạ làm bằng máy. Tới lên lấy cái tô hốt một mớ nuôi trên lầu xuống cho cái dĩ khô rồi á.
Thì thật ra mình thấy là cái điều đáng quý là vừa lưu giữ được một cái nghề truyền thống của gia đình nè, dạ. Rồi mà còn tạo được công ăn việc làm chỗ có anh em chòm xóm nữa. Dạ, dòng Đúng rồi, mấy bạn nhỏ nhỏ đi học thì tranh thủ thời gian làm thêm để kiếm tiền phụ tiền học với ba mẹ. Đó. Nó ra một cái dắt nào cũng 40g nó anh khỏi cần phải chia ra, nó khỏe. Chứ em làm lâu lắm, làm mất thời gian lắm, quấn hả một ngày đâu có mấy trăm dắt đâu. Làm ngồi mỏi tay lắm, quấn mỏi tay mà cái số lượng nó không có. Hay quá ha, nó làm vậy thì ra là cái vắt nào vắt nấy nó bằng trọng lượng nhau hết, đúng không? Dạ, Chính xác luôn. Một dắt là 40g. Và cái này mình điều chỉnh được, cái vụ mà muốn nhiều hơn. Muốn nhiều hơn được luôn. 45g hoặc 50g. Là cái máy trong đây hả? Dạ, nên chỉnh ở đây nè. Chỉnh trên đây luôn. Wow. Nó có cái có cái phía trên đây chỉnh luôn nè, có cái... Hương nhớ dặn đặt tải cái máy nè, làm rất là máy chế mà rất là hay luôn á. Đây là em đặt cơ khí nó chế theo yêu cầu của em đó đúng không? Dạ đúng. Chắc chắn luôn chứ làm sao mà cái máy này trên thị trường đâu có đâu. Đúng rồi, chắc chắn không có luôn. Mấy cái máy trên thị trường bà con mình thấy người Việt mình sáng tạo không? Đó. Ngày xưa là làm thủ công rất là vất vả luôn, không đều, xong rồi mình nghĩ ra cái máy cơ khí để mình làm để bán số lượng lớn hơn. Đây sẽ nuôi đây. Đó. Nuôi trắng á, đó này không có thể màu. Mình làm trắng được thì mình làm vàng được thôi. Dạ không? Được. Ồ, ngon quá. Hồi về gửi cho anh mới anh về. Tật mình đi đâu cũng vậy, mình hay khen á. Đi tới mấy cái tiệm quán ăn hay là mấy cái lò này lò kia đồ làm bánh tráng rồi vậy mình hay khen cái tự nhiên nó về. Giờ nhà chất đầy nhà luôn. Và bữa mở tiệm tạp hóa bán đồ luôn. Một vài hình ảnh của Made in Việt Nam đường ra thế giới ngày hôm nay ở tại số 156 đường Tôn Đản, quận 4 thành phố Hồ Chí Minh. Và đây là lò mì sợi Trấn Phong Mì Gia với ông chủ trẻ 35 tuổi Thế Duy đang tiếp tục tiếp nối cái nghề nghiệp của gia đình. Rất mong quý khán giả đón xem và ủng hộ cho chương trình Made in Việt Nam đường ra thế giới trên kênh YouTube Made in Việt Nam, trên Facebook Made in Việt Nam một cách đầy đủ hơn, chi tiết hơn. Còn đây chỉ là những cái video mà Colorman quay theo nhật ký hành trình thôi. Cảm ơn quý vị các bạn đã quan tâm theo dõi. Bà con quý khán giả mình nếu mà có đề tài ở địa phương mình chỗ nào hay á, trên khắp các tỉnh thành trên cả nước luôn nha. Dạ. Thậm chí ở bên nước ngoài luôn, có chỗ nào hay bà con cứ giới thiệu để lại comment. Hãy đủ duyên rồi đủ chi phí, đủ kinh phí thì Colorman sẽ đến đó để Colorman làm để giới thiệu các cái sản phẩm, các cái thương hiệu của Việt Nam mình, và hy vọng là một ngày nào đó những cái giá trị của mình sẽ được giới thiệu đến với cộng đồng quốc tế, đến với thế giới và mở ra những cơ hội làm ăn mới, cái mâm những cơ hội để cải thiện đời sống, cải thiện thu nhập của người dân Việt Nam. Cái nhỏ và hẹn gặp lại. cô hết lấy cái đó xuống.